Tiền thân là một nhà máy bia được người Pháp xây dựng từ năm 1890. Trải qua nhiều thăng trầm bia Hà Nội vẫn không ngừng phát triển khi ra đời những thương hiệu ghi dấu trong lòng người dân thủ đô như bia hữu nghị, ra đời năm 1960, bia trúc bạch, bia lon Hà Nội, ra đời năm 1991. Tới năm 1993, bia Hà Nội đã đạt công suất 50 triệu lít mỗi năm và đạt công suất 450 triệu lít mỗi năm vào năm 2012. Ngoài đồ uống có cồn, bia Hà Nội còn đầu tư sản xuất nước uống đóng chai thương hiệu Zinia qua. Nhận diện thương hiệu của Habeco lấy cảm hứng từ ngôi sao dẫn lối thành công, logo với các bông hoa bia nhũ vàng được xếp thành hình ngôi sao là biểu tượng của những tinh túy mà Habeco đã dày công nghiên cứu để cho ra đời những mẻ bia tuyệt hảo, mang đến những sản phẩm tốt nhất dành cho người tiêu dùng. Bên cạnh đó, màu xanh chủ đạo của logo là màu của những búp hoa bia khi còn tươi, cũng là màu của thiên nhiên, của sức sống tươi mới, của sức mạnh không ngừng phát triển và đặc biệt truyền tải thông điệp thương hiệu thân thiện với môi trường. Đây là lý do vì sao màu xanh rất phổ biến với những thương hiệu bia premium tại châu Á. Logo nhận diện mới Habeco đi cùng slogan, sức bật Việt Nam. Logo mới với chữ Habeco được viết in đậm, mỗi chữ cái là đại diện cho một giá trị cốt lõi của Habeco. Chữ H là hội nhập nhưng vẫn riêng một bản sắc chữ A, am hiểu nhưng không ngừng nghiên cứu, chữ B, bền bỉ nhưng sẵn sàng bứt phá, chữ E là ép nỗ lực để không ngừng phát triển, chữ C, chung ước mơ để cùng nhau đi tới và chữ O là ôm chí lớn cho một tầm cao mới thông điệp truyền thông của thương hiệu Habeco là sức bật Việt Nam, nhằm tôn vinh tầm nhìn, sứ mạnh và mong muốn của Habeco gắn liền sự phát triển của doanh nghiệp với sự phát triển của Hà Nội đương đại, đại diện cho những nỗ lực không ngừng vươn tầm của Việt Nam. Xây dựng hình ảnh thương hiệu Habeco gắn với biểu tượng của một trong những thương hiệu hàng đầu Việt Nam, kết nối các giá trị và tạo cảm hứng cho sức bật của người Việt để vươn ra khu vực và thế giới. Đây chính là nội hàm của thương hiệu Habeco.